Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 15 tháng 10 năm 2006. Chúng ta đang tại chùa Tưởng Nghiêm Sâm Mới, Quận Làng Mai trong khóa tu mùa thu. Mỗi khi chúng ta ăn giá, chúng ta có cơ hội quán chiếu rằng những cái cọng giá này nó từ những cái hạt đậu xanh nó thành ra. Khi mình cầm một cọng giá lên mình nhìn thì mình có thể thấy cái hạt đậu xanh nó đã làm ra cái cọng giá. Đứng về phương diện hình thức thì mình không có thấy hạt đậu xanh nữa, mình chỉ thấy cái cọng giá mà thôi. Nhưng mà người có trí tuệ thì nhìn cái cọng giá, họ có thể thấy được cái hạt đậu xanh ở trong đó. Không thấy hạt đậu xanh nhưng không có nghĩa là hạt đậu xanh đã chết rồi. Hạt đậu xanh vẫn còn sống ở trong cái cọng giá. Và nếu mình cho cọng giá một cơ hội thì cọng giá sẽ trở thành ra một cây đậu xanh. Và nó sẽ sản xuất ra nhiều hạt đậu xanh khác. Nhưng mà nếu mình nhai cọng giá thì cọng giá nó sẽ biến thành một phần cơ thể mình và nó sẽ tiếp tục trong cơ thể mình. Cái đề tài quán chiếu của mình, tu tập của mình có thể chỉ là một cọng giá thôi. Và nếu mà mình thực tập cho sâu sắc thì mình thấy cọng giá nó cũng có tính cách không sinh không diệt. Khi chúng ta gieo một hạt bắp ở dưới đất, chúng ta phải đợi được chừng 5-7 ngày thì hạt bắp đó mới nảy mầm thành ra cây bắp. Và chúng ta thấy hai cái lá bắp đầu tiên nó xòe ra như một cái bàn tay, như hai cái bàn tay. Và nhìn cái bắp con, chúng ta không có còn thấy cái hạt bắp ban đầu. Và như vậy không có nghĩa là hạt bắp ban đầu nó đã chết. Nó không chết. Nó chỉ trở thành ra cái cây bắp mà thôi. Và người có trí tuệ nhìn cái bắp thì thấy được cái hạt bắp ban sơ. Khi chúng ta nhìn vào cơ thể chúng ta, nếu chúng ta nhìn với con mắt của trí tuệ thì chúng ta thấy bố mẹ ở trong ta. Và ta thấy được cái sự thật là ta chỉ là sự tiếp nối của bố mẹ và của tổ tiên. Đó là một sự thật rất là khoa học. Chúng ta có thể nghĩ rằng chúng ta là một con người khác. Chúng ta không phải là bố, là mẹ. Nhưng mà sự thật là chúng ta dù muốn hay dù không, chúng ta phải công nhận cái sự thật là chúng ta là sự tiếp nối của bố mẹ và của tổ tiên. Bố mẹ là sự tiếp nối của ông bà, của tổ tiên. Và chúng ta là sự tiếp nối của bố mẹ, của ông bà và của tổ tiên. Đó là một sự thật. Có khi chúng ta giận cha, giận mẹ. Và có khi chúng ta giận đến nỗi là chúng ta muốn quên đi, mà không muốn nghĩ tới nữa. Nhưng kỳ thật là không thể nào lấy bố mẹ ra khỏi tự thân của mình được. Trong mỗi cái tế bào của cơ thể đều có sự có mặt của bố, của mẹ và của tổ tiên. Và sự thật rất là chắc nịch, nghĩa là ta là sự tiếp nối của bố mẹ và của tổ tiên. Ta không thể nào lấy bố mẹ và tổ tiên ra khỏi cơ thể ta được. Cho nên giận bố tức là giận mình, giận mẹ cũng là giận mình. Tại vì mình và bố mẹ không phải là hai thực tại riêng biệt. Cũng như cái cọng giá mà chúng ta ăn đó, nó không phải là một cái thực tại biệt lập đối với cái hạt đậu, hạt đỗ đã sinh ra cọng giá. Trong đạo Bụt chúng ta có phương pháp thiền quán.
tức là nhìn cho sâu. Và khi nhìn cho sâu thì chúng ta thấy được những cái mà người thường không có thể nhìn thấy được. Cách đây chừng 20 năm đi trên con đường phố London, tôi thấy có một cuốn sách được trình bày trong một cái tủ kính của một nhà sách lớn. Và cái nhan đề của cuốn sách là My Mother, Myself, có nghĩa là mẹ tôi chính là tôi đó. Cuốn này là một cuốn sách nói về tâm lý trị liệu. Và tuy rằng tôi không có đọc cuốn đó, tôi không có ghé mua cuốn sách đó, nhưng mà tôi biết trong đó tác giả muốn nói gì. Tác giả đã có cái tuệ giác. Tác giả đã thấy rằng mẹ mình chính là mình, và mình là sự tiếp nối của mẹ. Và nếu mình giận mẹ, tức là mình giận chính mình. Mình là người tu. Mình có cơ hội mỗi ngày thở trong chánh niệm và đi từng bước thảnh thơi an lạc trong chánh niệm. Và khi mình đi như vậy, đi từng bước thảnh thơi an lạc, thì mình cũng đi cho mẹ, mình cũng đi cho cha. Có thể là cha trong suốt cuộc đời của ông, mà mẹ trong suốt cuộc đời của bà chưa bao giờ có cơ hội đi từng bước chân thảnh thơi. Đi lúc nào cũng hối hả, đầy lo lắng, đầy buồn khổ, đầy sợ hãi. Nếu chúng ta tiếp xúc được với giáo pháp của đạo Bụt, nếu chúng ta được chỉ dẫn cái phương pháp thở trong chánh niệm và đi trong chánh niệm, thì trong từng hơi thở ta cảm thấy sự an vui, sự nhẹ nhàng, sự thoải mái. Trong từng bước chân ta cảm thấy sự vững chãi, sự thảnh thơi, sự an lạc. Và những cái chất liệu thoải mái, thảnh thơi, an lạc đó, nó có tính cách nuôi dưỡng ta và trị liệu những cái khổ đau ở trong ta. Và khi mà ta thở được vào một hơi thở nhẹ nhàng, thoải mái và an lạc, thì đó là ta thở cho bố, cho mẹ, cho tổ tiên. Có thể bố, mẹ, tổ tiên chưa có cơ hội thở được một hơi như vậy. Khi ta bước được một bước nhẹ nhàng, thảnh thơi và cảm thấy an lạc, tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống trong ta và xung quanh ta, thì ta cũng làm điều đó cho cha, cho mẹ. Thành ra cái quan niệm của chữ hiếu ở trong đạo Bụt nó rất là sâu sắc, rất là rộng rãi. Hiếu không có nghĩa là đi làm có nhiều tiền để gửi về cho bố mẹ. Đi làm gửi tiền về cho bố mẹ cũng là một cái điều rất là hay. Nhưng mà nếu mình hiểu chữ hiếu theo cái chiều sâu của nó, thì mình thấy rằng nếu mình sống thảnh thơi, an lạc, có hạnh phúc, có lý tưởng, đó là một cái cách trả hiếu cao quý nhất. Mình làm được những cái mà bố mẹ chưa làm được. Có thể trong đời của bố, trong đời của mẹ, các vị đã tất tả ngược xuôi, lo lắng, buồn khổ, chưa bao giờ có những cái giây phút thảnh thơi, an lạc, nhẹ nhàng, hạnh phúc. Và nếu ta thực tập được theo những lời của Bụt dạy, nếu chúng ta sống được đời sống hàng ngày một cách nhẹ nhàng, thoải mái, an lạc, không bị những lo âu, những sợ hãi, những giận hờn nó kéo đi, thì ta là những người con có hiếu, dù ta không có gửi được về những số tiền hàng tháng hay là hàng năm cho bố mẹ. Hôm trước chúng ta được nghe một cái bài nói về quyền lực. Và
chúng ta được nghe rằng nhiều người trong chúng ta nghĩ rằng chỉ khi nào chúng ta có quyền lực nhiều thì chúng ta mới có hạnh phúc. Những nhà chính trị, những nhà doanh thương, họ có rất là nhiều quyền năng, có nhiều tiền bạc, và họ muốn gì thì họ làm cái đó. Nhưng mà khi chúng ta nhìn sâu thì chúng ta thấy rằng những người có quyền năng rất nhiều, như là Thủ tướng Tony Blair hay là Tổng thống Bush, họ có rất nhiều đau khổ và họ có cảm tưởng là họ bất lực đứng trước những vấn đề mà họ phải giải quyết. Hoa Kỳ với một cái nền kinh tế như thế, với một cái quân đội hùng mạnh như thế, mà vẫn bất lực trong cái tình trạng của Trung Đông, giải quyết không được vấn đề, và vấn đề càng ngày càng trở nên khó khăn. Và mình có thể hình dung được Tổng thống Hoa Kỳ có nhiều đêm không ngủ được. Làm sao có an lạc có hạnh phúc khi thấy rằng hàng ngày bao nhiêu người trai tráng Mỹ đang chết ở Trung Đông, và bao nhiêu cuộc đổ máu nó xảy ra ở Iraq. Chúng ta biết rằng sự sợ hãi nó bao trùm cái không khí của xã hội ngày hôm nay. Ta chỉ cần lên máy bay là chúng ta biết rằng sự sợ hãi nó cao tới mức nào, và cái thoải mái, cái an lạc, cái thảnh thơi chúng ta đánh mất từ từ. Cuộc sống càng ngày càng trở nên khó khăn. Và cách đây là chừng một tháng mấy, tôi có viết cái letter cho Tổng thống Bush, và tôi nói rất là dễ thương. Tôi nói rằng là tôi biết rằng Tổng thống có nhiều khổ đau lắm, và nếu Tổng thống khóc được nhưng tôi đã từng khóc sáng hôm nay cho những người thiệt mạng hàng ngày ở Trung Đông, thì Tổng thống sẽ bớt khổ, và Tổng thống sẽ tìm ra được những cái phương cách hữu hiệu hơn để đối phó với cái tình trạng bạo động ở Trung Đông. Điều tôi muốn nói là hạnh phúc nó không nằm ở chỗ tiền tài và quyền lực. Le pouvoir et l'argent. Tại vì có rất nhiều người có tiền tài rất lớn, rất nhiều, và quyền lực rất nhiều, nhưng họ vẫn đau khổ một cách rất là sâu sắc. Vì vậy cho nên chúng ta phải xét lại và phải tìm một con đường hạnh phúc nó khác hơn con đường của tiền tài và quyền lực. Cách đây là chừng 5 năm, Tăng đoàn Làng Mai có hướng dẫn một khóa tu tại Washington DC cho những dân biểu Quốc hội Hoa Kỳ. Sau khi đã hướng dẫn một khóa tu cho những nhân viên cảnh sát, công an ở tại tiểu bang Wisconsin, tại tiểu bang Wisconsin, thì sau cái khóa tu cho các dân biểu Hoa Kỳ, thì có một dân biểu của tiểu bang Washington đã viết một cái bài để báo cáo về cái sự tu tập của ông. Ông này thuộc đảng Dân Chủ, và ông đã làm dân biểu được 3 nhiệm kỳ. Và nhờ đọc sách của thầy cho nên ông đã bắt đầu tu tập theo phương pháp của Làng Mai. Trong cái bài viết của ông
Ông có tên là Brian Baird, B-I-E-R-D. Ông nói rằng trước khi ông tới dự khóa tu tổ chức cho các dân biểu Hoa Kỳ thì ông có những vấn đề rất là khó khăn đối với chính cử tri của ông, đối với những người mà bầu ông lên. Có một hôm đó ông đã bỏ một lá phiếu về vấn đề sinh môi, nhưng mà cái lá phiếu đó đã làm cho một cử tri rất là giận dữ, tại cử tri không có đồng ý về cái đạo luật ông bỏ. Và vì cử tri đó là rất là quan trọng, rất là có ảnh hưởng, và nếu vì cử tri đó đứng lên hô hào thì những cử tri khác sẽ tẩy chay ông và sẽ không bầu cho ông vào cái nhiệm kỳ thứ tư. Ông đọc cái lá thư đó, ông rất là giận dữ, là tại vì người kia không có hỏi ý ông gì hết, không có hiểu được cái ý của ông, cái chủ trương của ông, không có thấy được những cái công trình mà ông đã thực hiện được trong những nhiệm kỳ qua. Và vì vậy cho nên đã viết một lá thư hết tình hết nghĩa, làm cho ông giận dữ. Và sau khi nhận được lá thư đó, với tâm trạng giận dữ, oán hận, ông đã ngồi xuống viết một lá thư trả lời rất là chua chát, rất là cứng rắn để trả lời cho vị kia. Dùng hết tất cả những lý luận của ông để viết lá thư đó và trách người kia đã không có công nhận những cái thành quả của ông đã đạt được trong mấy nhiệm kỳ trước, mà không hiểu ông để đến nỗi viết lá thư dữ dằn như vậy. Trong lá thư đó, vị cử tri nói rằng từ vài rày về sau tôi sẽ chống ông, và cái người ra đứng ứng cử để chống để mà thay thế ông đó, thì tôi sẽ bỏ phiếu cho người đó để loại ông ra khỏi, tại vì ông đã không trung thành với cái đường hướng mà ông đã hứa. Ông viết lá thư dữ như vậy đó. Bất cứ người nào đứng ra tranh cử với ông để giành cái ghế dân biểu của tiểu bang này, tôi sẽ bỏ cho người đó, không cần biết là ai, để chống lại ông. Viết như thơ như vậy. Thì dân biểu Blair nhờ có tu học sau khi đọc sách của thầy, và cũng có thể là nhờ được phước đức của ông bà. Vì vậy cho nên sau khi viết lá thơ không có gửi, chưa gửi, để vài ngày nữa rồi gửi. Thì sau đó thì đi dự khóa tu, đi tới dự khóa tu cho các nhân biểu Hoa Kỳ do tăng đoàn Làng Mai tổ chức. Và trong khóa tu, nhờ cái phương pháp thở trong chánh niệm, đi thiền hành từng bước thảnh thơi an lạc, và nhận diện cái sự giận dữ, cái sự thất vọng của mình, cho nên ông bắt đầu ông có tuệ giác và ông hiểu rằng cái lá thư này sẽ làm hư bột hư đường hết và sẽ gây ra những cái đổ vỡ trong cái giới cử tri của ông ta. Và nhờ tu tập cho nên ông dân biểu này, ông nhận diện được cái tâm hành giận dữ và oán trách của mình, và ông đã tu tập để cho cái tâm ông yên lại. Và ông quyết định rằng sau khi khóa tu chấm dứt, ông về, ông sẽ viết một lá thư khác, viết một lá thư trên căn bản của sự hiểu và sự thương, mà không phải là viết một lá thư trên căn bản của sự giận hờn và bực tức. Tại vì ông nói rằng cái lá thư ông viết mà chưa gửi là một lá thư đã viết trên căn bản của sự giận hờn, bực tức, oán trách. Trong khóa tu, ông đã phát nguyện rằng ông sẽ về viết một lá thư khác, mà lá thư thứ hai sẽ căn cứ trên cái hiểu, cái thương, cái sự bình an của tâm hồn. Tại vì ông biết rằng khi mà mình giận thì những lời nói của mình có thể gây đổ vỡ trong tự thân của mình và gây đổ vỡ nơi cái tâm hồn của người khác. Và sau khi khóa tu chấm dứt, ông có cơ hội ông ngồi xuống và với tâm hồn bình thản, thấy được, hiểu được, chấp nhận được, thương được, cho nên ông mới viết một cái lá thư rất là trầm tĩnh và nói về tất cả những cái khó khăn. Và ông có thể nói được tất cả những cái điều mà ông nghĩ, nhưng mà ông nói bằng một cái giọng gọi là ái ngữ,
không có trách móc, không có giận hờn, và cung cấp những cái dữ kiện để cho người kia thể thấy được rằng ông đã nhìn sai, ông đã hiểu sai, ông đã thấy sai. Vì vậy cho nên ông đã viết một lá thơ trách cứ và dọa nạt như vậy. Và sau khi viết lá thư đó rồi, ông cũng chưa gửi, ông để 3 ngày nữa, và mỗi ngày ông đều đem ra đọc, và ông để xét coi thử cái lá thư này có thật sự đã được viết trong cái tâm trạng an bình, hiểu biết và thương yêu hay không. Thì sau 3 ngày liên tiếp, ông biết rằng cái thơ này có thể gửi được, và ông lại gửi cái lá thư đó. Sau đó chừng tuần thì trong một buổi họp của cái cộng đồng miền đó, thì ông cứ gặp cái người cử tri kia. Ban đầu thì có một ít tăng siêu, một sự căng thẳng, nhưng mà từ từ ông tới thì cái người cử tri đó đã xin lỗi, đã cảm ơn ông, đã viết một lá thư rất là dễ thương, nói rằng nhờ cái lá thư đó tôi đã hiểu và đã thấy rằng tôi sai lầm, và vì vậy cho nên tôi rất là cảm ơn dân biểu đã để thì giờ viết lại một cái lá thơ cho tôi như vậy, và cái tình giữa hai người nó được đúc kết lại đẹp như xưa. Thì cái bài của vị dân biểu viết để mà báo cáo về sự tu học của ông ta được đăng trên báo The Mindfulness Bell, nó chứng tỏ rằng ngoài cái quyền lực chính trị, ngoài cái quyền lực tiền bạc, nó có cái quyền lực của tâm linh, cái spiritual power, tức là le pouvoir spirituel, và mỗi người trong chúng ta phải có. Và cái gọi là quyền lực tâm linh đó, tức là sức mạnh tinh thần, thì trong đời sống của chúng ta mỗi người đều phải có. Nếu không có cái năng lượng tâm linh đó, thì chúng ta sẽ có thể làm đổ vỡ, gây ra những đổ vỡ trong cái sự sống hàng ngày. Vì vậy cho nên tu học để có một cái cơ hội mà chế tác được cái năng lượng tâm linh đó, cái spiritual power đó, là pouvoir spiritual đó, để cho nó trở thành ra một cái bó đuốc, nó hướng dẫn mình đi để mình đừng có gây ra những cái lầm lỗi đối với những người mình thương và đối với xã hội. Mỗi người trong chúng ta đều có thể có năng lượng, có sự giận hờn, trách móc, bạo động. Và khi chúng ta hành xử trên cái căn bản của giận hờn, trách móc, bạo động đó, thì chúng ta gây đổ vỡ. Trước hết là gây đổ vỡ trong lòng của chúng ta, rồi chúng ta gây đổ vỡ trong sự liên hệ của chúng ta đối với người khác. Trong đó có bố mẹ, có anh chị em, có bạn bè và cộng đồng của chúng ta. Vì vậy cho nên chúng ta phải tập. Chúng ta đi chùa thì chúng ta phải học được cái phương pháp xử lý, đối phó với tình trạng, không phải là trên cái cơ bản của sự giận hờn, bực bội, bạo động, mà phải tập để đối xử, phản ứng trên cái cơ bản của sự trầm tĩnh, của cái khả năng hiểu và thương. Khi có một người nào đó vì không có khả năng quản lý được cái tâm hành giận dữ, bực bội, tức tối của mình, làm chúng ta đau khổ, thì chúng ta phải thấy được rằng cái người đó không có cái năng lượng tinh thần, không có cái quyền lực tâm linh. Người đó là nạn nhân của chính cái sự bạo động, cái sự giận hờn của họ, và người đó làm cho những người khác khổ đau, trong đó có ta. Và khi thấy được như vậy thì ta không còn muốn trả đũa, không còn muốn trừng phạt người đó nữa, mà trái lại chúng ta sẽ tìm những cái phương pháp để chúng ta đừng có khổ đau vì cái hành động, cái lời nói đó, mà chúng ta sẽ làm như thế nào để có thể giúp được cho người đó thoát ra khỏi cái nỗi khổ niềm đau của người kia. Đó là phương pháp mình có thể học được của Đạo Phật. Nếu chúng ta không có tu tập
thì mỗi ngày chúng ta chỉ có biết lo lắng, làm cho nhiều và chứa chấp cho nhiều, mà chúng ta không có cái khả năng sống cái đời sống của chúng ta. Chúng ta đánh mất tuổi trẻ của chúng ta, và chúng ta không có làm hay được hơn bố hay mẹ của chúng ta. Chúng ta có một cái thói quen là làm việc cho thật nhiều, học cho thật nhiều, làm việc cho thật nhiều. Cứ nghĩ rằng học nhiều, làm việc nhiều là tốt, và thu thập chất chứa, đạt tới những cái mà chúng ta muốn. Trong đó có danh, có lợi, có tiền bạc, có đủ thứ. Chúng ta chỉ nghĩ tới hai cái là làm cho nhiều, có cho nhiều. Chúng ta không có thời giờ để sống cái đời sống của chúng ta một cách đích thực. Chúng ta bận rộn, chúng ta không có khả năng thảnh thơi và an lạc. Chúng ta có cái tập khí là luôn luôn phải làm một cái gì. Và chúng ta có tập khí tóm gọn, muốn làm sở hữu chủ của nhiều cái, trong đó có tiền bạc, có danh vọng. Và chúng ta nghĩ rằng cái đó nó có thể đưa tới hạnh phúc. Và vì vậy cho nên chúng ta không có thời giờ để sống đời sống của chúng ta một cách an lạc, một cách thoải mái, một cách thảnh thơi. Và do đó chúng ta có thể đánh mất đời sống của chúng ta, nhất là tuổi trẻ của chúng ta. Có một nhà văn Pháp tên là Albert Camus. Tác giả của những cái tiểu thuyết nổi tiếng như là La Chute hay là La Peste. Nhưng mà cuốn sách nổi tiếng nhất của ông là L'étranger, người xa lạ. Tiểu thuyết L'étranger đã được làm thành phim. Và trong đó thì tác giả kể chuyện một cái anh chàng trẻ tên là Merson. Anh chàng này trong một cái cơn bực tức đã lấy súng bắn vào một người khác, và cuối cùng đi ở tù và sắp sửa bị hành hình. Thì 24 giờ trước khi bị lên máy chém thì anh ta nằm ngửa trên sàn nhà của một cái phòng tù, và không biết tại sao có một cái cửa tò vò trên trần nhà. Qua cái cửa đó anh ta thấy được cái khung trời xanh, một khung trời xanh. Chứ còn 24 giờ nữa là bị đi hành hình. Nhưng mà nằm nhìn lên thì tự nhiên nhận diện ra được một cái khung trời xanh rất là đẹp. Và đây là lần đầu anh ta thực sự thấy được khung trời xanh. Anh ta 20 mấy tuổi rồi, gần 30 rồi, nhưng mà hình như là chưa bao giờ thấy được trời xanh. Có nhìn trời xanh nhưng chưa bao giờ thấy được trời xanh. Bây giờ gần chết rồi, tự nhiên không biết tại sao thấy được cái trời xanh là một cái gì rất là mầu nhiệm. Cái điều này làm cho chúng ta suy nghĩ lắm. Chúng ta bước trên cái hành tinh mầu nhiệm xinh đẹp này, nhưng mà chúng ta không thấy được những cái mầu nhiệm của hành tinh xinh đẹp. Chúng ta nhìn trời xanh mà chưa bao giờ thực sự thấy trời xanh.
Chúng ta nghe tiếng chim hót nhưng mà chúng ta chưa bao giờ thực sự thưởng thức tiếng chim hót, tại vì chúng ta bận rộn, chúng ta lo lắng, chúng ta buồn khổ và chúng ta không có tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại. Chắc chắn là anh chàng Merson đó đã từng thấy trời xanh rồi, tại vì gần 30 tuổi làm thế nào mà không thấy trời được. Nhưng mà tại vì cái tâm trạng của anh là cái tâm trạng vướng mắc vào những cái buồn khổ, giận hờn, những cái lo lắng, bởi vậy cho nên chưa có bao giờ có cơ hội để nhận diện được trời xanh là một cái màu nhiệm của sự sống. Và nằm trong cái nhà tù thấy được một khung trời xanh khoảng chừng 1 mét vuông thôi, nhưng mà anh ta sung sướng lạ kỳ, có lẽ là gần chết rồi cho nên mới biết quý. Và anh ta nguyện rằng từ cái lúc đó, từ giờ phút đó cho đến khi mà bị đưa ra hành hình thì anh ta sẽ duy trì được ý thức đó, ý thức về những cái nhiệm màu của sự sống, tại vì chỉ còn có 24 giờ đồng hồ nữa để sống. Và Albert Camus đã dùng cái danh từ le moment de conscience là giây phút ý thức. Giây phút ý thức nó làm cho mình bừng tỉnh, thấy rằng lâu nay mình không có thực sự sống, bây giờ mình mới bắt đầu biết sống, tiếp xúc với những màu nhiệm của sự sống. Bản thân mình là một cái rất là màu nhiệm, và tất cả những cái gì nó xảy ra xung quanh mình là những cái màu nhiệm, từ chim hót, thông reo, hoa nở, trời xanh, mây trắng, trăng vàng, mây bạc. Lúc đó có một ông cha gõ cửa xin vào để làm lễ cho những người sắp chết, thì anh ta không có muốn mở cửa cho ông cha đi vào làm lễ rửa tội. Tại theo cái truyền thống văn hóa bên này thì trước khi chết mình cần có một vị tu sĩ tới để làm lễ sám hối rửa tội cho mình, để mình đừng có xuống địa ngục. Thì ông cha gõ cửa vào, và anh chàng tù nhân Merson không có muốn mở cửa, là tại vì anh ta nghĩ rằng bây giờ mình còn có 24 giờ đồng hồ để sống, mà bị ông này cướp mất nửa giờ hay 1 giờ thì uổng quá. Thành ra cuối cùng không có cho ông này vào, không muốn cho ông này vào. Và khi ông cha đi rồi thì Merson suy nghĩ và nói rằng ông cha này chưa chắc ông đã có cái tuệ giác của mình, có thể ông cũng sống một cách vô tâm như mình, ông không có tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống như bây giờ mình tiếp xúc được. Và nhà văn Albert Camus đã để trong miệng anh chàng tù nhân Merson một câu. Anh chàng tù nhân đó diễn tả ông cha như là một người sống như một người chết. In vie comme un mort. Le prêtre in vie comme un mort. Vivre comme un mort tức là sống như một người chết, là một cái cụm danh từ rất là đặc biệt của Albert Camus. Chúng ta nhìn xung quanh, chúng ta thấy rất nhiều người đang sống như những người chết. Họ sống mà họ không biết là họ sống. Họ không tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống. Họ luôn luôn bận rộn, họ luôn luôn làm, họ luôn luôn muốn chiếm hữu, chất chứa tiền bạc. Họ không bao giờ có cái thời giờ sống thoải mái để tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại. Và những người đó được Albert Camus tả như là những người đang sống như những người chết, in vive comme des morts. Tại vì không có cái mà mình gọi là le moment conscient. Le moment conscient đó, giây phút ý thức đó, trong đạo Phật gọi là chánh niệm. Chánh niệm là một cái năng lượng, nó giúp cho mình có mặt thật sự trong giây phút hiện tại và tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại, để mình có thể sống được sâu sắc cái giờ phút đó. Chánh niệm tiếng Pháp mình dịch là la pleine conscience. Khi mình nâng một cái tách trà lên uống, mà nếu mình có chánh niệm thì mình thực sự có mặt
mình không có bị quá khứ nó lôi đi, nó kéo về quá khứ, mình không có bị tương lai nó kéo đi. Mình thật sự được thiết lập, được an trú trong giây phút hiện tại. Mình thực sự có mặt ở trong giây phút hiện tại. Và khi mình có mặt thật sự trong giây phút hiện tại thì cái tách trà nó cũng có mặt cho mình. Bởi vậy cho nên trong khi mình uống trà thì tâm mình nó tự do, không có bị quá khứ nó lôi đi, không bị tương lai nó áp dẫn. Vì vậy cho nên trong giây phút đó nó có sự sống thật sự. Và đó là một giây phút mà mình sống sâu sắc cái đời sống của mình. Trong khi mình uống trà như vậy, mình thật sự có mặt, và cái chén trà cũng thật sự có mặt cho mình. Và trong con người của mình nó có yếu tố của tự do. Tự do ở đây không có nghĩa là tự do chính trị, mà tự do tâm linh. Tại vì mình không có bị quá khứ nó kéo về quá khứ, mình không có bị tương lai nó kéo về tương lai. Quá khứ có thể là tiếc nuối hay hối hận, tương lai nó có thể là sự sợ hãi, lo lắng. Khi mình có sự tiếc nuối, hối hận hay sự lo lắng, sợ hãi thì mình không an trú được trong giây phút hiện tại. Mà không an trú trong giây phút hiện tại thì không thực sự trong giây phút hiện tại, không có mặt thật sự trong giây phút hiện tại. Mà không có mặt thật sự trong giây phút hiện tại thì không có sống sâu sắc được cái giây phút đó, không có tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại. Và cái giây phút mà mình đưa cái thân và cái tâm của mình trở về giây phút hiện tại để có mặt, giây phút đó gọi là giây phút tỉnh thức, mà Albert Camus gọi là le moment de conscience. Có thể là bố mẹ trong suốt cuộc đời của các vị đã tất tả ngược xuôi, đã lo lắng, đã sầu khổ, đã chưa có cái cơ hội tiếp xúc được với giáo lý của Đức Thế Tôn để sống được những cái giây phút an lạc, hạnh phúc trong giây phút hiện tại. Thì mình là những người con, nếu mà mình có cái cơ duyên để có thể học hỏi được cái phương pháp sống đó, gọi là phương pháp hiện pháp lạc trú, vivre heureusement dans l'instant présent, thì bố mẹ trong mình cũng được thờ hưởng, và ông bà tổ tiên trong mình cũng được thờ hưởng. Cái mình thở được một hơi thở nhẹ nhàng, thoải mái, có ý thức, tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống, thì mình thở như vậy là mình thở cho bố, cho mẹ, cho tổ tiên. Khi mình bước đi một bước nhẹ nhàng, an lạc, thảnh thơi, hạnh phúc, tiếp xúc với những màu nhiệm của trái đất, thì mình bước đó cúng cho cha và cúng cho mẹ. Và vì vậy cho nên sống trong chánh niệm, sống trong giây phút hiện tại là cái trái tim của sự thực tập Phật giáo. Đạo Phật không phải như một tôn giáo là một tôn giáo khác. Tại trong Đạo Phật không chủ trương một đấng thượng đế tạo ra thế giới vũ trụ, mà Đức Thế Tôn chỉ là một con người như chúng ta, đã từng đi qua những đau khổ xót xa như chúng ta, nhưng mà nhờ sự tu tập đã đạt tới một trình độ giác ngộ, hiểu và thương rất là lớn, và trở thành một bậc thầy cho nhân loại. Cách đây 7 hôm thì tổ chức UNESCO, tức là tổ chức giáo dục, văn hóa và khoa học của Liên Hợp Quốc, đã tổ chức 3 ngày tôn vinh Đức Thích Ca như là một con người
vĩ đại của nhân loại. Và tôi đã được UNESCO mời tới để diễn thuyết. Thì tôi có nói rằng đó là hôm mùng 7 tháng 10. Hôm nay là ngày 15. Đó là hôm mùng 7 tháng 10 năm 2006. Tôi có nói rằng đạo Phật đó là đạo có sự tỉnh thức. Tại vì chữ Bút nó có nghĩa là thức dậy. Buddha là người đã thức dậy. Là cái gì? Và đạo Phật đó là một cái đạo thực tập cái sự tỉnh thức, thức dậy. Phần lớn chúng ta sống như là trong giấc mơ. Tại vì chúng ta không có thực sự sống. Chúng ta sống như những cái máy. Ít người trong chúng ta có khả năng thiết lập thân tâm trong giây phút hiện tại để sống sâu sắc cái giây phút đó. Và giáo lý đạo Phật là giáo lý giúp cho chúng ta tập luyện để chúng ta có thể thoát ra khỏi cái tình trạng đó mà sống cách thẫn thơi, an lạc trong giây phút hiện tại. Chánh niệm là plan conscience, là cái năng lượng nó giúp cho mình có mặt trong giây phút hiện tại. Nó cho mình biết cái gì đang xảy ra trên thế giới và trong con người của mình. Trong con người của mình nó có thân thể, nó có hình hài, nó có cảm giác, nó có tri giác, nó có những tâm hành khác và có tâm thức. Thì những gì xảy ra trong cái lĩnh vực hình hài, cảm thọ, tri giác, tâm hành và nhận thức đó mình biết được. Và những gì đang xảy ra trong hoàn cảnh mình cũng biết được. Và tôi đã đề nghị rằng UNESCO lập một cái viện thực tập để mời các giới giáo chức các nước tới trao truyền cái phương pháp sống tỉnh thức như vậy và đem cái phương pháp đó để giảng dạy ở trong các cấp và giáo dục ở tại các nước hội viên. Tôi có nói đến cái tình trạng bạo động nó đang xảy ra trên thế giới, bạo động sợ hãi căm thù. Và nếu người ta thực tập theo phương pháp này sẽ có thể thấy được rằng tất cả những cái bạo động căm thù sợ hãi đó nó được căn cứ ở trên cái tri giác sai lầm của mình, hiểu lầm của mình. Và cái phương pháp đối xử, hành xử căn cứ không phải là trên sự bình an, trên cái hiểu và cái thương, mà hành xử căn cứ trên cái sự giận hờn và sợ hãi của mình. Chiến tranh Trung Đông cũng vậy, mà cái phương pháp đối phó với sự khủng bố cũng vậy. Những chính sách đó đều là những cái hành động căn cứ trên sự sợ hãi, trên sự căm thù, trên sự tuyệt vọng, và càng ngày càng gây khổ đau. Vì vậy cho nên lập ra một cái viện thực tập như vậy do UNESCO bảo trợ sẽ có thể giúp đào tạo ra những cái cán bộ, những cái vị giáo chức có thể đem cái phương pháp sống của Đức Thế Tôn truyền bá vào trong các giới học sinh, sinh viên, trong các giới phụ huynh học sinh, trong giới chính trị gia và các giới dân thương, để cho họ biết cái phương pháp sống hòa bình, sống an lạc. Và tôi cũng có đề nghị UNESCO bảo trợ một cuộc hội họp thượng đỉnh giữa các tôn giáo lớn, trước hết là Do Thái giáo, Cơ đốc giáo và Hồi giáo, để các vị có thể tới Paris sống với nhau 3, 4 hay 5 tuần lễ để mà tu tập theo cái phương pháp đó
là mai có thể tới để mà giúp họ nhận diện những cái khổ đau đó, những cái lo lắng, những cái sợ hãi đó, để tìm ra cái sự thật là nếu mình tiếp tục hành xử trên cái cơ bản của sự sợ hãi, oán thù, thì không bao giờ có thể chấm dứt được bạo động, chiến tranh ở Trung Đông. Và nếu sống với nhau trong một thời gian đủ lâu thì mọi người có thể thấy được rằng mình từ lâu nay đã hành xử trên căn bản của hận thù, của sợ hãi, của bạo động. Và bây giờ đây muốn thay đổi thời cuộc thì phải thay đổi cái cách hành xử. Hãy làm như cái ông dân biểu Brian Bear, là học cái cách hành xử trên cái căn bản của sự bình tĩnh, an lạc, hiểu và thương, mới có thể giải quyết được vấn đề của Trung Đông, vấn đề khủng bố trên thế giới. Và cuối cùng tôi đã đề nghị là vì cái trái đất của mình đang bị hâm nóng trong từng giờ từng phút, và những cái thiên tai lớn sẽ xảy ra cho mình nếu mình không có giảm bớt được cái sự chế tác chất CO2. Và vì vậy cho nên tu viện Lộc Uyển cũng như Làng Mai cùng với tất cả những tăng thân liên hệ có tới 800 tăng thân đã phát nguyện rằng là mỗi tuần không có sử dụng xe hơi một ngày. Và tôi đề nghị cho UNESCO tổ chức làm sao để cho trên toàn thế giới mỗi tháng có một ngày không sử dụng xe hơi, để nhân cái cơ hội đó giáo dục quần chúng trên thế giới về cái tình trạng ô nhiễm của trái đất và cái hiểm họa trái đất bị hâm nóng, le réchauffement de la planète. Thì tất cả ba đề nghị đó đều được căn cứ trên cái sự tỉnh thức, tại vì chánh niệm là Planck conscience là cái năng lượng nó giúp cho mình biết được những cái gì đang xảy ra trong thân, trong tâm và trong các hoàn cảnh. Và UNESCO như là tổ chức giáo dục và văn hóa có bổn phận phải đứng đầu, phải hướng dẫn, lãnh đạo cái sự thực tập này. Và tôi có đề nghị rằng ông giám đốc UNESCO cũng như là các vị đại sứ của các nước có mặt tại UNESCO phải thực tập cái điều đó trước khi đưa ra lời kêu gọi thế giới. Tại vì nếu mình không thực tập mà mình chỉ kêu gọi người ta thực tập thì không bao giờ người ta đi theo hết. Vì vậy cho nên trước khi Làng Mai gửi thầy lên UNESCO thì Làng Mai cũng như là tu viện Lộc Uyển hay tu viện Thanh Sơn đã bắt đầu áp dụng một ngày không xe mỗi tuần, và sẽ tìm cách giảm cái sự sử dụng xe hơi tới 50%, và bắt đầu sử dụng những cái xe hơi chạy bằng điện, voiture electric, và những cái xe hơi chạy bằng cái dầu hữu cơ, tức là diesel. Và chỉ 8 ngày sau khi Làng Mai đưa cái quyết định đó lên trong nhà thì đã có 3.600 thiền sinh viết thơ về và cam kết rằng họ cũng sẽ làm như vậy, và con số đó nó càng ngày càng tăng. Thì cái bài thuyết trình của tôi tại UNESCO đã được quần chúng vỗ tay và cắt đứt tới 4 lần. Tại vì cái bài đó nó không phải là lý thuyết mà nó là sự thực tập, mà sự thực tập này được coi như là sự thực tập tỉnh thức. Tại vì nếu mình có chánh niệm thì mình biết rằng những cái nguy cơ nào nó đang rình rập mình, nó sẽ xảy ra nếu mình không có thay đổi cái cách sống của mình. Các vị về Làng Mai có cơ hội tiếp xúc với các thầy, các sư cô, các đạo hữu đã từng thực tập lâu ngày chánh niệm. Quý vị có thể thấy được cái sự an lạc, cái hạnh phúc, cái thảnh thơi, cái nhẹ nhàng của các vị. Và ở tại Làng Mai chúng tôi tiêu thụ rất ít, nhưng mà chúng tôi có nhiều hạnh phúc.
Không ai ở Làng Mai mà có một chiếc xe hơi riêng, không ai có một ngân hàng riêng, không ai có điện thoại di động riêng, vậy mà người ta vẫn sống được. Không ai có máy tính riêng, vậy mà ai cũng sống được. Và nếu quý vị ở lâu, quý vị sẽ thấy ở Làng Mai có rất là nhiều tình vấn đề, và tình vấn đề đó nên nuôi dưỡng mình. Tại Làng Mai không có ai có lương, và chúng tôi tổ chức những cái khóa tu suốt năm để cho thiền sinh các nước về tu tập. Và trong khóa tu đó, vợ hòa giải được với chồng, con hòa giải được với cha, giúp cho rất là nhiều người có hạnh phúc. Không những chúng tôi tổ chức những khóa tu ở tại Mai Thông Đạo Tràng, mà chúng tôi cũng tổ chức những khóa tu ở khắp nơi trên thế giới, ở các nước Âu Châu, các nước Mỹ Châu, các nước Á Châu, và ngay tại miền Trung Đông cũng có những tăng thân đang tu tập theo phương pháp của Làng Mai. Tại Jerusalem, tại Tel Aviv đều có tăng thân tu học theo phương pháp của Làng Mai cả. Những cái nhóm Palestinian và những nhóm Israeli cũng tới Làng Mai tu tập, và nhờ tu tập chung với nhau, họ đã biết nhìn nhau bằng con mắt có thiện cảm. Họ không còn coi nhau như là thù nghịch nữa, và họ đã trở về Trung Đông để tổ chức những cái nhóm tu học, để mời những người khác tới tu tập, để cho những người đó bớt khổ. Ngày 21 tới, 21 tháng 10 sắp tới, thì tăng thân Làng Mai vào khoảng 150 vị xuất gia, và các vị cư sĩ sẽ có mặt ở tại Paris để đi thiền hành. Cảnh sát sẽ chặn nhiều cái đường để cho chúng ta tập hợp tại một công trường Rostand ngay tại vườn Luxembourg. Và sau khi nghe hướng dẫn về thiền hành, thì đoàn thiền hành gồm có nhiều ngàn người sẽ đi từng bước thắng thời an lạc hạnh phúc ngay dưới lòng Paris, đi qua 2 con đường và đi tới nhà thờ Đức Bà. Và đi tới nhà thờ Đức Bà, hy vọng mình có thể ngồi thiền được chừng 15 phút. Và cuộc thiền hành đó nó sẽ chứng minh được rằng cái an lạc, cái hạnh phúc, cái tình huynh đệ, cái niềm vui không cần phải có tiền bạc mới có thể đạt được. Mỗi bước chân có chánh niệm, mỗi bước chân bước đi trong chánh niệm đều có thể đem lại an lạc, hạnh phúc, niềm vui, tình thương cho mỗi người. Và nhân cái chuyện đi Paris này, chúng ta sẽ có 2 buổi diễn thuyết tại cung Mutualité. Sẽ có hàng ngàn người tới để nghe về cái phương pháp sống theo cái tinh thần của chánh niệm. Và 2 buổi diễn thuyết này sẽ được nói bằng tiếng Pháp. Rất tiếc là tất cả những cái chỗ ngồi ở trong cung Mutualité đã bị mua hết rồi. Cái tiền thâu được sẽ giúp nuôi con nít đói ở bên nhà. Vì vậy cho nên ban tổ chức cũng phải mua vé để đi, chứ đừng nói là những người khác. Quan khách được mời thì họ cũng cho $1, $2 cho cái quỹ con nít đói. Và sẽ có mặt của tăng thân Làng Mai ở tại Paris ngày 21 và ngày 22 này, 2 buổi diễn thuyết cũng như là một buổi thiền hành. Nó là những cái gì rất cụ thể để cho những người Parisien thấy được cái sự thực tập Phật giáo nó là cái gì. Tại vì
Trong kinh đó, Đức Thế Tôn dạy rằng giáo pháp của đạo Bồ Tát là cái gì mình phải tự thân tới để mà thấy mới được, chứ còn nghe nói thì không bao giờ có thể hiểu được, đến để mà thấy. Đạo Phật có thể đem áp dụng trong đời sống hàng ngày. Khi mình lái xe, khi mình nấu cơm, khi mình rửa bát, khi mình giặt áo. Hiện bây giờ ở tại trụ sở Quốc hội Hoa Kỳ có những vị dân biểu biết đi thiền hành từng bước chân tam thời. Tại vì đời sống của những dân biểu nó rất là bận rộn, họ không có thời giờ để thở, để đi những bước tam thời. Vậy cho nên cái khóa tu mình hiến tặng cho họ, giúp cho nhiều dân biểu duy trì được cái sự thực tập đó và bớt khổ rất là nhiều. Khóa tu cho những người cảnh sát đã đào tạo ra được những người cảnh sát biết đi thiền hành và biết chấp tay xa, những người cảnh sát Hoa Kỳ và những người cai tù ở Hoa Kỳ. Đại úy Seri Mapo có mặt trong khóa tu đó đã viết cho thầy một cái lá thư nói rằng trên đường phố có một thiền sinh chứng kiến hai người cảnh sát bắt một người bỏ vào trong xe chứa đi, khóa lại, đóng cửa lại. Và khi hai vị cảnh sát đó quay lại thì nhận diện ra được vị thiền sinh cùng tu trong khóa tu. Và hai vị cảnh sát đó đã chắp tay chào cái người đó, chào cái vị thiền sinh đó. Bổn phận của người cảnh sát là phải bắt đem về bóp những cái người phá rối trật tự an ninh, nhưng mà nhờ có tu học cho nên những người cảnh sát đó đã làm công việc đó với cái tâm bình an và cái tâm thương yêu, bắt đem về trụ sở không phải là để vì giận hờn, vì muốn trừng phạt, mà đó là chỉ là làm công việc thôi. Thì mình có thể làm bất cứ một công việc nào mà mình làm trong đời sống này trên căn bản của sự bình thản, của sự thương yêu, của sự hiểu biết. Vậy cho nên sau khi mở cửa xe ra cho cái người kia vào trong xe, đóng lại rồi quay lại, đột nhiên thấy có một vị thiền sinh, nhận diện được một vị thiền sinh trong khóa tu, và hai người đó đã biết chắp tay lại để xa, biết rằng mình vẫn làm công việc cảnh sát, công an, nhưng mà mình làm trên cái cơ bản của tình thương, của bất bạo động, và mình không có khổ đau như trước. Vì vậy cho nên mình là thương gia, mình là chính trị gia, mình là giáo chức, mình là sinh viên, mình rất có thể học hỏi được rất nhiều điều mà áp dụng vào trong đời sống hàng ngày của mình. Và ngay trong những ngày đầu áp dụng thì mình đã thấy bớt khổ, mình đã bắt đầu tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống an lạc và hạnh phúc có thể nó xảy ra cho mình với cái sự thực tập của mình.